Việt. Xin chào mọi người, vẫn là tôi. Tuy nhiên, do cảm thấy bản thân mình không còn là một đứa trẻ nữa, nên tôi xin phép thay thứ mà tôi thường xưng là tớ và bạn thành tôi và bạn, để cho nó phù hợp hơn với tôi, nên các bạn thông cảm. Nếu các bạn thích tôi xưng mình là tớ, thì hãy vào Discord hoặc comment tag tôi, để tôi có thể thấy ý kiến của bạn và tạo bảng ý kiến cho các bạn và bỏ phiếu cho công bằng nhé. Hình như tôi nói hơi quá nhiều rồi. Vì hôm nay, tôi sẽ kể cho các bạn tôi đã thi đỗ vào nguyện vọng một trung học phổ thông như thế nào. Được rồi, và luôn chủ đề chính. Trước ngày thi, tôi là một thằng học sinh kém. Làm toán và tiếng Anh rất tồi, vì cách học của tôi không được tốt và không khoa học do cách bố trí chỗ học. Và lớp tôi như hạ ổ của những con khỉ đố. Cô giáo dạy như ru ngủ khiến tôi mất tập trung rất nhiều. Lại đồ, mày chơi đồ chơi kia nhiều quá nên nó kéo mày xuống thì đúng không? Vì vậy sự ảnh hưởng của nó đã kéo tôi từ người dễ tiếp thu trở nên áp bết và xa lầy. Tuy nhiên, may mắn thay, tôi khá tốt với việc lập văn và được ông trời gánh cho vì muốn tôi có cơ hội sửa lại. Nhưng tôi vẫn tốt nghiệp trung học cơ sở và có bằng nhưng mà... Tháng 6 là báo hiệu cho sự cận kề của số phận và sinh tử của mình trong tương lai, một thứ gọi là ác mộng của sự khởi đầu mà học sinh khi muốn tiếp tục bước chân vào con đường học tập sau khi họ trải qua 4 năm cuộc đời của mình để trau dồi học tập học hỏi và muốn tiếp tục học tập thêm 3 năm nữa. Đó là thi vào 10. Đó là giới thiệu về tôi. Thực ra tôi đã luyện đề ở trường trước khi tạm biệt ngôi trường đầy sự đau khổ của tôi. Và việc luyện đề ngoài làm cho tôi đau tay vì phí thời gian viết văn và làm chữ càng xấu thêm, tôi được một chút kinh nghiệm thi vào 10. Khi luyện đề toán xong, cô ném cho cả lớp một tờ đăng ký nguyện vọng. Sau khi nghe cô show điểm chuẩn của trường ra và điểm thi thử, tôi chọn nguyện vọng 1 của mình là Ý La. Nên các bạn chưa biết thì tôi đã học ở trường Ý La được 3 cấp rồi, tính từ cấp 0 là mầm non đến cấp 2 trường trung học cơ sở. Vậy tôi đăng ký nguyện vọng là trường Ý La nữa thì chẳng khác nào dành cả tuổi thiếu nhi và tuổi thiếu niên để học mỗi ở trường Ý La được. Nhưng mà kệ, cứ đăng ký trường trung học phổ thông Ý La cho nó đẹp. Sau khi nộp và nhận hồ sơ vào tuần sau, tôi bay sang trường trung học phổ thông nộp hồ sơ. Trường phổ thông nằm sau trường cơ sở của tôi nên nó rất gần. Sau khi nộp xong và tôi về chờ. Chúng tôi được thông báo tới trường để khai giảng và chia tay trường trung học cơ sở của tôi. Sau khi khai giảng xong thì cô bảo vào lớp chia bằng khen cho mấy đứa học sinh may mắn. Tuy rằng tôi đạt 6,5 điểm tổng nhưng không được giấy khen. Nó rất kỳ lạ, chắc là do hạnh kiểm khá. Sau khi chụp mấy thằng phê giấy khen xong thì cô giáo chủ nhiệm phát cho mỗi người một cái thẻ 4 lá tượng trưng cho may mắn và ghi điều ước mà cô muốn gửi đến học sinh. Tuy nhiên, thẻ bị dán một tờ giấy lên và học sinh cần phải bóc ra. Tôi đã bóc nó ra và cô đã in nội dung như thế này. Và khi cả lớp đang lè lưỡi ra bóc cái miếng giấy che trên thẻ thì có một thằng làm một điều vượt xa suy nghĩ của cả lớp. Thằng Huy. Thay vì lột miếng giấy ra, nó phân tách cái thẻ đó làm đôi luôn. Xong bị cả lớp cười và khóc lóc bảo cô đổi cho cái mới. Đúng là Huy ở nhà tập mặc đồ furry hầu gái. Sau khi ăn liên hoan xong và bay về và mấy ngày sau tôi suýt làm mất cái thẻ cô tặng cho. Buổi chiều, tôi phải đến trường phổ thông để học quy chế thi. Tôi lướt Facebook và thấy có tài khoản. Nhìn cầu viên ngủ quá, chắc che hết ảnh và chỉ lộ từ Huy và 3 chữ furry. Tôi chụp xong, gửi cho thằng Hoàng bạn tôi xem. Nhưng đâu biết rằng thằng Huy nó đang dùng ạc thằng Hoàng. Nó nói với tôi rằng bạn đấm nhá để. Bài Huy. Mà tận hôm nay rồi, mai cái gì? Đúng là Huy furry hầu gái. Đến trường để học quy chế một lúc thì nó đến. Bị nó cho ăn đấm nhưng yếu bò me. Tuy nhiên, sự yếu đến đâu thì là để sự bẩn thỉu của thằng kia bốt vào người mình. Học quy chế xong thì bay về nhà ôn thi. Tôi vẫn dí đầu vào ôn để mai thi. Nhưng mà tiến trình rất chậm và cần tỉnh táo để mai thi, nên tôi đi ngủ và chấp nhận số phận và rủi ro dù là nhỏ nhất. Tôi lôi điện thoại ra xem nhóm chat. Trong đấy có rất nhiều người bảo là làm phao đi. Tuy nhà tôi có máy in, nhưng máy tính tôi không kết nối với máy in. Và tôi cũng không có USB để gài vào laptop kết nối máy in, nên tôi không làm. Vì vậy, tôi không làm. Và cũng chả quan tâm. Tôi muốn thử sức và năng lực của mình cho cả ngày thi đó. Tôi không muốn là một thằng thất bại chỉ biết dựa dẫm vào phao nữa. Tuy rằng biết trước tương lai tôi có thể dẫm vào vỏ chuối, nhưng ngày mai tôi sẽ quyết tâm nỗ lực cho tương lai bằng khả năng của mình. Nguyện vọng 1 trường thì có nguyện vọng 2.
Tôi dậy lúc 5 giờ 30, bởi vì 6 giờ 30 là vào thi. Tôi chỉ ăn sáng và chuẩn bị mấy đống đồ rồi đi. Thi đã chuẩn bị, nhưng vào trong trường ngồi đợi vào giờ thi thì được mấy đứa tranh luận nên chuẩn bị gì vào vòng thi. Tôi phải ra ngoài 2 lần để chuẩn bị kỹ càng, và tất cả đã xong. Đầu tiên môn tôi thi là toán. Tuy rằng toán khá là dễ, chứ chỗ nào dễ khi dùng máy tính bấm ra được kết quả và nhớ kiến thức đã dạy. Đầu tiên, mỗi giờ thi là tôi sẽ phải xếp hàng và đợi cô gọi tên, được thẻ căn cước công dân cho cô kiểm tra, rồi bước vào phòng thi. Nhân tiện, phải ghi nhiều số báo danh để ngồi đúng bàn ghi số báo danh của mình và ghi vào thông tin đề thi. Vấn đề là tôi vô tình viết sai số báo danh chứ không phải tô. Tôi hoảng quá, mãi giám thị đến gần mới dám nhờ giám thị là chỗ này cần khắc phục như thế nào. Và họ chỉ cần gạch đi và điền số khác vào thôi. Tôi nghĩ rằng sẽ làm sai lần nữa, nên tôi tỉ mỉ viết đúng và đã thành công. Tuy ô đã bị gạch đi và làm hẹp khoảng trống, nhưng viết số vào bên kia vẫn nhìn rõ nên chả sao. Khi bắt đầu vào làm bài thi, tôi nhìn vào câu hỏi trong bài thi kiểu như Chẳng được, bỏ qua. Bỏ tiếp. Thế là tôi phải ra đôm, rồi phát hiện ra ở giữa là một đống câu mà tôi đã chữa trên lớp. Thế là tôi làm một cách ngon lành. Tuy rằng tôi mới làm được 12 câu thì đã mịt mờ. Tất cả câu trong bài thi là 40, 12 câu đúng, tức mới chỉ được 3 điểm thôi. Thế là tôi trằn trọc và tôi nhớ ra rằng câu tính góc có hình mẫu như thế này. Tôi có thể dùng thước đo độ để đo góc mà trong hình có và trả lời đáp án, nhưng mà tôi không mang thước đo độ. Bạn làm rất là hi hi đồ. Tuy nhiên, bằng cách nào đó tôi đã tự tưởng tượng ra được góc kia mà bà yêu cầu số đo, nhưng chưa chắc nó có đúng không. Đắn đo mãi tôi phát hiện ra nó đúng luôn. Thế là tôi đáp án một cách ngon lành và áp dụng cho các câu còn lại có yêu cầu số đo góc. Còn tất cả câu chưa tô, tôi bừa hết. Xong, sau khi hoàn thiện bài, tôi che lại và tỏ ra ngầu nhất phòng vì tôi xong trước cả đám học sinh, nhưng tôi không kiểm tra lại bài. Việc đó làm mất đi rất nhiều điểm, nhưng tôi không quan tâm. Tôi luôn cho rằng lỡ đâu lại sửa đúng để sai thì sao. Nên kệ, ngồi dựng cái gọt bút chì hình dáng xe rồi để thẻ căn cước lên trên, xong rồi cắm bút chì đẩy nó. Đỡ chán nản chút. Tôi tụ tập cùng thằng bạn cùng và khác lớp hỏi han nhau. Ê, cậu thi được không? Chắc chắn tớ sẽ được 9 điểm. Tớ chắc chắn được 8 hoặc 7 điểm gì đấy. Tớ đi làm được. Tôi chỉ nói thế thôi vì tôi không làm được nhiều. Tuy nhiên tôi thấy rất tự tin và có cảm giác vừa thoải mái vừa lo lắng. Kết hợp vào nhau làm cho cảm giác của tôi rất là đậm chất mùi đời. Tôi là một người rất dốt tiếng Anh. Tuy rằng tôi có thể đọc được tiếng Anh rất là nhanh và đúng hợp âm hơn cả nói tiếng Nga. Và đây là ví dụ. Speaking English is not difficult for me. Và tiếng Nga. Ruski Vigradis Ochen Kruto. Kinh nghiệm từ lần thi trước, tôi rất tự tin viết thông tin và mã đề ngon lành. Khi bắt đầu vào giờ thi, cầm tờ đề lên tôi cảm nhận được những lời mà đoạn 02.56 đến đoạn 12.01 trong video Despacito chế của Rini Antioquia. Thi tiếng Anh khó khăn hơn bạn tưởng. Những câu hỏi mà tiếng Anh đặt ra như một thằng IELTS đào top đất nước tạo ra. Nhưng câu hỏi đấy khó vãi chưởng. Đối với mấy thằng không có cấu trúc hoặc các loại thì trong đầu, tôi không chắc. Vậy tôi chỉ có thể không sao đâu, chỉ còn khoanh bừa là được. Biết mấy đáp án phải đọc vừa miệng thì khoanh. Thế là tôi thấy câu nào vừa miệng là khoanh. Trích lỏ này tuy không ăn được nhiều điểm, nhưng đủ điểm là tốt rồi đúng không? Và như thường lệ, tôi làm tiếng Anh xong trước cả lớp 5 phút. Chán quá, tôi lại nghịch con xe. Sau khi thi xong, tôi bay ra ngoài cổng về. Ở ngoài đấy rất đông. Tôi đi về. Việc đầu tiên của tôi là học thuộc hết nội dung của các truyện và thơ. Tuy rằng tôi mới chỉ nhầm lại thơ và thuộc được mỗi nội dung của bài làng. Tôi chán nản quá, tôi chơi game và không ngủ một giấc ngủ trưa nào cả. Khi đang combat với mấy thằng không quen biết nhau thì bị hét lên là đi muộn giờ rồi. Rõ ràng là 1 giờ 30 mới vào thi, mà nhà tôi cứ hét là 1 giờ là vào thi. Còn nói mãi thì chả tiếp thu, rất bực mình. Khi đến trường thì mới sáng mắt ra. Tôi bước vào phòng thi, nhìn vào bàn, nhận ra số báo danh ghi trên bàn đã bị thay đổi. Tôi ngỡ ngàng bay ra ngoài xem lại số báo danh vì nghĩ rằng số báo danh đã bị thay đổi. Tuy nhiên số báo danh vẫn giữ nguyên. Tôi thử bay vào phòng xem lại thì thấy đã sửa số báo danh trên bàn. Sau khi bắt đầu phát đề, tôi lấy cái thẻ may mắn cô lớp cũ tặng tôi và lấy 2 cái bàn tay nắm chặt thẻ rồi cầu nguyện. Mong chúng bài làng hoặc thơ, mong chúng bài làng hoặc thơ, mong chúng bài làng hoặc thơ. Thực ra tôi chỉ nhớ một nửa lời mà tôi cầu. Khi đề phát tới tôi che đi và mở từ từ thì một tia sáng lóe lên.
Ai đọc được thì làm Fury hậu gái kịch. Tôi đã trúng tủ vào bài làng. Chỉ có bài này là bài đầu tiên mà tôi đã học thuộc được mỗi nội dung của bài này thôi. Còn tất cả các truyện và thơ còn lại thì tịt. Và tôi đã từng viết bài văn này rất nhiều. Nên bây giờ tôi làm phần đọc bài thơ xong thì sẽ làm văn. Để có 4 phần đọc. Tôi chưa bao giờ nghe cái thứ cờ cờ gọi là địa bình dị trong cuộc sống này đâu. Tôi rất là khi suy nghĩ ra ý nghĩa câu đấy. Sau khi nghiên cứu kỹ thì tôi nghĩ rằng địa bình dị có nghĩa là bình thường và kỳ dị kết hợp với nhau, tạo thành sự dị thường một cách tự nhiên. Nhưng khi viết ra thì tôi đã thay đổi rất nhiều và không theo bất kỳ định nghĩa của từ bình dị mà tôi nghĩ. Sau khi chém gió xong thì tôi viết văn. Khi viết văn, tôi gặp rất nhiều lỗi vì tôi còn quên một số đoạn văn và tôi đã lỡ viết bỏ qua nó. Nhưng tôi không quan tâm. Tôi liền suy nghĩ đến cảnh tôi chỉ thi đỗ vào nguyện vọng 2 trường chỉ lấy năm học 10 điểm chuẩn thôi. Các bạn không nghe nhầm đâu. Tỉnh tôi có một trường gọi là trường chống trượt của các thí sinh. Nhưng trường đấy tôi nghe đồn là thu tiền học rất đắt. Nhưng tôi không quan tâm. Khi đang viết thâm bài, có một giám thị đến chỗ tôi và bảo tháo cái đồng hồ trên tay tôi ra. Và tôi đã tháo ra và nộp cho thầy. Thấy thầy đút vào túi. Tôi nghĩ rằng thầy đang thu đồng hồ của mình, làm tôi rất bất an. Nhưng việc tôi cần làm ở đây là hoàn thành bài thi càng nhanh càng tốt. Và tôi tiếp tục viết và không quan tâm chuyện gì đã xảy ra. Sau khi mở bài thâm bài kết bài viết đều xong, tôi cất bút đi và nhìn xung quanh. Trông rất ngầu lòi. Vì tôi là người làm bài thi xong trước cả lớp từ khi thi 2 môn trước đỏ đếm thi bây giờ. Nhưng thời gian còn thừa quá nhiều, khoảng 30 phút. Làm tôi rất nhàm chán. Bỗng nhiên giám thị có việc gì đó và bay ra khỏi phòng thi. Thế là cả phòng thi có mấy đứa hỏi han nhau cô này làm thế nào thế nọ. Tôi nhìn xuống bàn thằng học giỏi cùng tên đang viết, nhưng nó lại lật trang đầu lên làm lộ hết đáp án và nó không để ý. Tôi nhìn liếc được đáp án và nhìn lại. Tôi xóa đáp án cũ của mình đi và sửa lại. Và tất cả đã xong. Giám thị lại đi vào phòng và lớp bình thường trở lại. Bỗng nhiên thầy kêu còn 15 phút nữa làm tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi là nghịch tiếp, tranh thủ có viết một chút tiếng Nga trên giấy nháp, bị giám thị nhìn thấy mà chả thấy giám thị quan tâm lắm. Nhưng tôi chắc rằng giám thị sẽ nghĩ, sao thằng này lại viết tiếng Nga đấy nhỉ? Con đảng viên KGB à? Hết giờ thi, hốt lại cái đồng hồ. Tôi đi tìm túi đựng bút, tuy nhiên không thấy nó đâu. Loay hoay thì có cô bảo là để ở phòng y tế. Thế là tôi bay đến và tìm được túi của mình. Còn thằng Huy nó không tìm được túi. Và thế là hết. Đã furry hầu gái rồi còn nhỏ nữa. Về tới nhà, tôi lên nhóm và thảo luận với mấy thằng bảo là có đề chữa không. Và chúng nó ném rất nhiều đề chữa. Tôi chưa thử đề toán. Câu này... Đúng này. Còn câu này thì... Câu này... Sau khi chữa đề toán xong và biết rằng nó chỉ được 4 điểm, tôi rất bất ngờ. Tuy không ổn nhưng có điều gì đó an ủi tôi. Và tôi không nghĩ gì nhiều nữa. Đi chữa đề văn và Anh thì nhận ra đề Anh thằng anh họ tôi hốt bà đề Anh về rồi nên không có đề Anh để chữa. Đáp án đề văn tôi nhìn lướt qua và nghĩ thầm rằng chắc chắn là 6,5 điểm, chắc chắn là 6,5 điểm. Còn tiếng Anh thì... Khi đang mải chơi thì thấy chúng nó trong nhóm chat tăng tờ báo điểm và tôi chỉ được 25,25 điểm. Và từng xem qua điểm chuẩn của các trường và trường tôi giảm đi có 18 điểm. Ai mà biết được, tôi đã từng đăng ký thi vào trường Ý La trong quá khứ. Bây giờ thì tôi đã thử điểm và điều đó làm tôi rất hối hận. Đáng lẽ ra tôi nên đăng ký vào trường Tân Trào vì muốn điểm mình vươn lên. Trong đó có rất nhiều người học giỏi. Còn hồi học trường trung học cơ sở giáo viên giảng dạy như ru ngủ và mất tập trung lắm. Nhưng kiểu giọng ngọt ngào là quên đi cô đang giảng dạy vậy. Thì mỗi lớp, nếu giọng to và đầy khỏe mạnh như cô dạy văn mà tôi từng bật nhạc Coca Liso Mark Volume làm cô điên lên thì tôi là một học sinh giỏi rồi. Nhưng lớp tôi toàn mấy đứa cá biệt thôi nên đành phải chịu. Và kinh nghiệm khi tôi đã trải qua kỳ thi này là hãy bình tĩnh và đừng rối loạn lo âu về tương lai. Hãy tự tin và mạnh mẽ lên. Các bạn chỉ cần ôn cho kỳ thi với năng lực của mình là tốt rồi. Chứ không nhất thiết phải thừa điểm quá vì nó làm bạn càng áp lực hơn mà thôi. Nếu môn nào bạn kém thì hãy học môn mà bạn yêu thích trước rồi đến môn đó sau. Như tôi này, ôn mỗi văn bởi vì môn này là trả lời câu hỏi với dạng viết chứ không phải dạng tô. Và điều nữa, khi thi xong thì chúng ta không nên kỳ vọng nó quá sớm. Hãy luôn cầu nguyện rằng sẽ đỗ vào 10 là được. Đỗ thì tốt, dẫm vào chuối thì vẫn có thể đứng lên và bắt đầu lại. Và vâng, cảm ơn các bạn đã xem video này. Hãy nhấn like, subscribe và để lại comment ý kiến của bạn về video tôi nhé. Cảm ơn rất nhiều. Nhân tiện chúc các bạn 2K9 có một năm học đầy tốt lành. Và chúc các bạn thi trượt sẽ không dừng việc cố gắng làm lại từ đầu và thi tốt nghiệp được cho năm học mới của mình. Hoặc là các bạn đi học nghề đi cũng được. Học phí của trường nên nhà nước trả cho. Hay học 3 năm học nghề rồi ra trường sẽ không làm bạn thất vọng.
bay cao và cùng nhau ta đi trên cánh đồng. Màu xanh miên man gợi lên cho ta bao hy vọng. Cùng tôi bay cao và cùng nhau ta đi qua núi đồi. Tình người quê tôi hồn nhiên như muôn sao trên trời. Cùng tôi bay cao và cùng nhau ta đi trên cánh đồng. Màu xanh miên man gợi lên cho ta bao hy vọng. Cùng tôi bay cao và cùng nhau ta đi qua núi đồi. Tình yêu quê tôi hồn nhiên như muôn sao trên trời. Cùng tôi bay cao và cùng nhau ta đi trên cánh đồng. Màu xanh miên man gợi lên cho ta bao hy vọng. Cùng tôi bay cao và cùng nhau ta đi qua núi đồi. Tình yêu quê tôi hồn nhiên như muôn sao trên trời. Dạng ngời